Chúng ta có thể chung tay bảo vệ Puget Sound và loại bỏ các chất gây ô nhiễm khỏi cống thoát nước mưa và dòng nước chỉ với một số thay đổi nhỏ trong quá trình bảo dưỡng xe hơi. Ví dụ như bảo đảm lốp xe được bơm căng để giúp giảm sự hao mòn lốp xe, bảo dưỡng xe thường xuyên để tránh rò rỉ dầu và rửa xe ở cửa hàng rửa xe thương mại, nơi họ giữ lại và xử lý nước rửa xe. Những hành động nhỏ nhưng dễ thực hiện này góp phần tạo ra những thay đổi lớn, và chúng bắt đầu từ quý vị. Puget Sound bắt nguồn ở đây, và đây là nơi chúng ta sống, làm việc và vui chơi.